nhằm giúp trẻ mầm non hiểu và trân trọng những giá trị văn hóa truyền thống của quê hương, trường mầm non Khu Dụ Nghĩa tổ chức hoạt động trải nghiệm lễ đình quê em cho các bé. Thông qua hoạt động, trẻ được làm quen với không gian đình làng, tìm hiểu ý nghĩa của lễ đình, các nghi lễ truyền thống. Đây là cơ hội để trẻ mạnh dạn giao tiếp và hình thành thái độ lễ phép, tôn kính nơi linh thiêng. Hoạt động còn góp phần nuôi dưỡng tình yêu quê hương, lòng tự hào dân tộc ngay từ lứa tuổi mầm non.